Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Món thịt ram rất ngon, nhưng nếu nó đã quá quen thuộc khiến bạn nhàm chán thì hãy cùng mình thử cách làm hoàn toàn mới này nha. Không cần ướp thịt, không cần dầu, nguyên liệu đơn giản ai cũng tìm được, nhưng thành phẩm chắc chắn sẽ chinh phục bạn. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế phần nguyên liệu thơm. Hành tím và tỏi thì các bạn để nguyên củ, đập dập sơ ra ha. Gừng thì mình dùng 3 lát. Còn ớt thì các bạn đập dập ra. Nếu muốn ít cay thì mình để nguyên. Có ớt vô sẽ thơm lắm đó các bạn. Mình dùng ở đây là 800g thịt ba rọi. Khổ thịt này mình cắt bớt cho nó vừa với chảo nha. Rồi mình cắt thành 3 miếng như vậy. Bề ngang khoảng từ 5 đến 6 cm, có thể cắt lớn hơn tùy theo ý thích các bạn ha. Tiếp theo thì mình sẽ áp chảo cái phần thịt này, cho thịt vào chảo và mình mở lửa vừa thôi ha. Chảo nóng lên thì thịt sẽ tự ra mỡ. Khi thấy thịt săn lại và nó vàng xém mặt như thế này là được rồi nè các bạn. Mình tạm tắt bếp và cho gia vị vào, gồm có 1 muỗng canh sốt ướp thịt nướng. Mình dùng loại ly kim ki nha. Các bạn có thể dùng loại khác cũng được. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh tương ớt. Sau đó thì mình cho vào một chai bia 350ml. Mình dùng bia Ken nha. Các bạn dùng loại nào cũng được ha. Cho hành, tỏi, gừng và ớt vào luôn. Mở bếp mình nấu sôi. Các bạn nhớ hớt bọt ha. Sau đó mình đậy nắp lại và ninh cho thịt nhanh mềm. Để lửa vừa nha. Sau 20 phút các bạn mở nắp và mình trở thịt ha. Hạ lửa dưới trung bình và tiếp tục rim cho gia vị thấm từ từ vào thịt. Bây giờ mình sẽ không đậy nắp nữa và tiếp tục rim cho cái lượng nước này bốc hơi bớt. Sau 15 phút nữa thịt đã mềm và lượng nước bia đã bốc hơi, chỉ còn lại lượng gia vị trong chảo thôi các bạn. Nên lúc này các bạn nhớ trở thịt và hạ lửa thật nhỏ. Mình ninh thêm 5 phút nữa là được nha. Như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp luôn ha. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt ram bia đơn giản, thơm lừng, không cần ướp vẫn thấm ngon. Nhìn hấp dẫn chưa này các bạn. Mình cắt thịt ra miếng mỏng cỡ chừng 3 ly để dễ dễ ăn ha. Nước sốt còn lại các bạn có thể rưới lên thịt cho đậm đà nè. Mình thử một miếng để chia sẻ cảm nhận nha. Thịt mềm nhưng vẫn giữ được độ dai giòn, mùi rất thơm, vị mặn vừa phải, pha ngọt nhẹ. Món này mình ăn với cơm nè, cuốn bánh tráng hoặc làm món nhâm nhi kèm với một ít đồ chua là hết ý.
Mình thì thích ăn với bánh mì, ngon khỏi chê luôn các bạn ơi. Các bạn thử ram thịt theo cách này sẽ không làm các bạn thất vọng đâu nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!